câu cá. Tôi câu cá, có cá là hoàn chứ tụi kia câu cá làm gì có cá đâu. Thật á? Ô tụi này nó thả cua này. Chỗ này thả lông, thả lông. Đây đây đây. Mình ra, đi ra vớt. Vớt thấy á. Chứ xa xa nó không thấy chứ gần đây nó thấy á. Ở đây là bây giờ là chắc chắn có cua luôn á. Hôm qua mình đây còn câu được cua đấy. Có cá rồi. Có cá rồi.
con gì nữa nhỉ?